Rồi, hôm nay là ngày mùng 8 tháng 9, ngày sinh nhật của bạn anh Khoa. Anh Khoa ước cái gì? Mơ ước cái gì? Từ từ, đừng có quay lung tung con, từ từ đã. Rồi, thì sau này mình mơ ước mình làm gì? Không biết hả? Rồi, rồi, rồi xong rồi. Mơ ước là được thổi nến, thế thôi. Rồi đấy, mơ ước của bạn ấy rất là đơn giản, là được thổi nến thôi. Rồi chúc mừng bạn thêm tuổi mới nhá. Rồi xin chào. Rồi chào cái bạn này là gọi là cái bạn gì, bạn ngải. Rồi cái là bạn Tuyết. Rồi hôm nay là có hai bạn này đến chơi nhưng mà không biết ai cả. Rồi rồi là mời các bạn ăn uống đi.